Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi xử lý xong đám người của Hải Ma Tông, Từ Dương và mọi người đã cùng lên đường trở về nhà Triệu Bằng để chữa bệnh cho phu nhân của hắn. Ngồi trên linh thuyền phi hành ròng rã suốt 3 ngày, bọn họ rốt cục cũng tới nơi, điểm đến nằm ở Đông Sơn Thành gần quận Thiên Vũ. Đang vui mừng vì vợ mình sắp được cứu thì Triệu Bằng phát hiện nàng đã mất tích. Quả thực vợ hắn so với người đã mất không khác là mấy, cơ thể vốn đã bất động, chỉ còn sót lại một tia thần hồn mà thôi. Với thể trạng như thế, nàng sao có thể tự đi đâu được? Từ Dương cùng mọi người xem xét hiện trường một lúc, cuối cùng cũng phát hiện ra manh mối. Trên tấm da thú cũ kỹ trong phòng có một phương pháp tu luyện đặc thù dường như nằm ngoài khả năng tu luyện của con người. Bởi vì thân thể của phu nhân Triệu Bằng có thể chất đặc thù, cho nên nàng rất có thể trở thành mục tiêu của đám người Đồ Tâm giáo. Sáu phái này chuyên tu luyện một công pháp quỷ dị, bọn họ đi truy lùng các thi thể, thông qua cắn nuốt lực lượng huyết mạch của các thể chất khác nhau để tiến hành cường hóa. Có được huyết mạch thân thể càng cường đại, công pháp có thể sinh ra năng lực cắn nuốt càng cao. Cũng chính vì lẽ đó, sau một hồi phân tích, Từ Dương xác định thân thể của phu nhân Triệu Bằng đang ở giáo phái thần bí kia. Triệu Bằng nghe Từ Dương nói xong, sự đau lòng cùng giận dữ như được phát tiết. Lúc này đây, chiến ý trong mắt hắn tăng lên đến đỉnh điểm, hắn nhất định sẽ phanh thây đám người dám tổn hại đến thân thể vợ mình. Rất nhanh tất cả mọi người xuất phát đến Đồ Tâm giáo đòi người. Khi linh thuyền dừng trước cửa đại môn, ba người vừa đặt chân xuống thì đã có biến. Một tên đệ tử nội giáo thấy người tới có một tên tu vi chỉ là luyện khí kỳ, bèn tỏ vẻ khinh bỉ ra mặt. Gã nhìn ba người quát lớn: "Các ngươi có biết đây là nơi nào không mà lại dám xuất hiện ở đây?" Gặp qua nhiều loại người như này, cho nên Từ Dương vẫn giữ thái độ bình tĩnh. Trái lại thì Triệu Bằng lại không kiềm chế được như hắn. Bởi vì sốt ruột cứu thê, dưới cơn thịnh nộ đang hừng hực bùng cháy, Triệu Bằng bổ ra một chưởng phong mạnh mẽ, ngay lập tức đánh bay tên đệ tử nội giáo kia. Thấy có động tĩnh lớn, mấy trưởng lão của Đồ Tâm giáo rốt cuộc cũng xuất hiện. Nhìn thấy ba người Từ Dương, một tên hắc y nhân lớn giọng lên tiếng: "Thật đúng là hậu sinh khả úy, hay cho đám người ngoại vực các ngươi lại dám đến đây gây chuyện. Chỉ đáng tiếc, dám đến Đồ Tâm giáo của chúng ta dương oai, ngay cả Thiên Vương lão tử cũng phải bỏ mệnh tại nơi này." Ngay khi lời nói chấm dứt, một đám cường giả cấp bậc nguyên anh đỉnh phong ở bên trong nội đường đồng loạt bay ra bao vây ba người bọn họ. Từ Dương đứng bất động tại chỗ, ở trong mắt hắn kể cả mấy gã trưởng lão kia cũng chỉ như sâu kiến, không đáng để hắn phải động tay. Bởi vì hắn biết sau lưng đám người này còn tồn tại một thế lực khác đang chờ chính mình. Trong lúc này thì đám người kia cũng xông tới, thế nhưng bọn chúng dĩ nhiên không phải là đối thủ của Hoàng Thiên và Triệu Bằng. Rất nhanh cả đám đã bị cả hai giải quyết triệt để. Thế vậy, lão đầu hắc y nhân nở một nụ cười âm lãnh, đắc ý quát: "Đây mới chỉ là món khai vị, hiện tại ta đã hiểu rõ thực lực của các ngươi. Tiếp theo đây, trò chơi hành hạ đến khi mất mạng chính thức bắt đầu." Chứng kiến gã ngang ngược như vậy, Hoàng Thiên không nhịn được nhổ một ngụm nước bọt vào mặt gã rồi lên tiếng: "Ta nói này lão phế vật, lão tử ghét nhất loại người như ngươi, muốn hành hạ chúng ta, ngươi đúng là nằm mơ giữa ban ngày." Hắc y nhân tức giận quát: "Vương Bát Đản, ngươi dám nhổ vào mặt ta?" Hoàng Thiên tự hồ thực vừa lòng với kiệt tác của mình, là một cái mặt quỷ đói với gã, rồi lên tiếng: "Lão tử còn nhìn ngươi là vinh hạnh của ngươi, nếu như giống trước kia thì hiện tại ngươi đã không còn cả xương cốt." Lời này của Hoàng Thiên cũng không phải đang khoác lác, nhưng nội tình của ông ta tột cùng đã tới trình độ như thế nào, Từ Dương cũng không dám dễ dàng đưa ra phán đoán. Miệng lưỡi Hoàng Thiên đến người bình thường còn không đỡ được, huống chi là gã trưởng lão kia, bị Hoàng Thiên làm cho mất mặt trước nhiều thuộc hạ như vậy, thật khó mà nén xuống cơn giận này. Lão lớn tiếng quát: "Bày trận, xé nát miệng của lão già kia ra cho ta." Mệnh lệnh vừa phát ra, mười mấy đạo quang ảnh đồng thời lóe lên. Trong lúc đó dưới chân bọn họ, từng trận quang diễm cũng bộc phát, nháy mắt lao tới trước mặt Hoàng Thiên. Từ Dương nãy giờ bất động quan sát đối thủ một lượt, rất nhanh nhìn ra đặc tính công pháp của những người này, ngay sau đó hắn quay qua phía hai người nhắc nhở: "Cẩn thận, công pháp của đám người kia có chút đặc thù, có thể phong bế khí huyết của mọi người." Thế nhưng lời hắn vừa dứt thì Hoàng Thiên đã bị đám người kia phong bế, khiến lão không thể cử động được. Nghe Từ Dương nói vậy, tên trưởng lão thoáng sửng sốt, trong khái niệm của gã, tu sĩ luyện khí kỳ không thể hiểu biết sâu rộng đến vậy, xem ra hắn mới chính là hạch tâm của ba người này. Phía đối diện, nhìn Hoàng Thiên bị trận pháp khống chế, Triệu Bằng có lẽ không trụ được bao lâu, Từ Dương lúc này rốt cuộc âm lãnh lên tiếng: "Như vậy, hiện tại trò chơi chính thức bắt đầu." Lời vừa dứt, Từ Dương vung tay lên, lực lượng kinh khủng nháy mắt bộc phát. Trong trò chơi này, vị trí của kẻ đi săn và con mồi không phải do bọn họ quyết định là được. Đến đây thì cũng hết tập 33 luyện khí 10 vạn năm. Các bạn có tò mò về diễn biến tập tiếp theo hay không? Nhớ đăng ký kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.